Trần Hoàn ơi mau vui lên ca hát muôn lời, cùng người ca hai ngôi sao tông đồ của Chúa. Thánh Phêrô là người đầu tiên tuyên xưng đức tin, Thánh Phaolô người truyền niềm tin đến với dân ngoài. Hiệp lời đồng thanh tôn vinh hai thánh tông đồ hy sinh dâng mình theo Chúa. Dẫu khó nguy không ngại gì, vẫn kiên trung bên tâm vững chí. Niềm lời cầu xin trong nơi hai thánh tông đồ không ngơi, kêu cầu Thiên Chúa giúp chúng con nơi gian trần sống kiên trung theo Chúa đến cùng.